Xin chào các bạn. Nước Mỹ vốn là biểu tượng của quyền lực, sự thịnh vượng và tiến bộ, nhưng cũng là nơi tồn tại những nghịch lý sâu sắc. Ở quốc gia mà người dân có thể dễ dàng đưa nhau ra tòa vì những lý do tưởng như vụn vặt, chẳng hạn như một ly cà phê quá nóng, một đoạn phim khiến cho người xem hoảng sợ hay một chiếc bánh nhỏ hơn trên hình quảng cáo, thì đồng thời cũng có hàng trăm nghìn con người đang phải vật lộn từng ngày chỉ để tồn tại trong im lặng. Theo ước tính vào năm 2024, quốc gia này có tới 771.480 người vô gia cư và riêng tiểu bang California, vốn là biểu tượng của giấc mơ Mỹ, đã có hơn 187.000 người không có nhà ở. Ngay cả những tiểu bang phát triển như là New York cũng ghi nhận hơn 158.000 người. Tiếp đó là Washington với 31.554 người, Florida có 31.362 người và Massachusetts có 29.360 người. Trong khi ở những nơi dân cư thưa thớt như là Wyoming hay là Bắc Dakota, con số này chỉ rơi vào khoảng 500 cho đến 800 người. Vậy điều gì đang diễn ra trong lòng nước Mỹ? Tại sao một quốc gia giàu có như vậy lại xuất hiện nhiều người vô gia cư đến thế? Và tại sao người dân nơi đây có thể kiện nhau vì những lý do nhỏ nhặt đến thế? Trong video hôm nay, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu các vấn đề này nha. Sự chênh lệch giàu nghèo. Vẫn luôn được xem như miền đất hứa, Mỹ chứa đựng vô vàn cơ hội để làm giàu và tiến thân không giới hạn. Nhưng đằng sau bức tranh hào nhoáng ấy lại là một thực tế nghiệt ngã và không thể phủ nhận. Đó là tình trạng chênh lệch giàu nghèo ngày càng trở nên nghiêm trọng, và bất bình đẳng thu nhập đã trở thành một vấn đề xã hội mang tính hệ thống. Theo dữ liệu từ Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, tính đến cuối năm 2024, nhóm 10% hộ gia đình giàu có trung bình 7,2 triệu đô la, đang nắm giữ 67,3% tổng tài sản tính theo hộ gia đình. Trong khi 50% hộ gia đình có thu nhập thấp nhất có trung bình 52.000 đô la, chỉ sở hữu 2,5% tài sản. Điều này càng trở nên rõ ràng hơn khi nhóm 50% nghèo nhất, bao gồm 66,6 triệu hộ, sở hữu tổng cộng khoảng 4.000 tỷ đô la giá trị tài sản ròng. Ngược lại, chỉ cần 0,1% của nhóm giàu nhất với khoảng 133.000 hộ gia đình đã chứng kiến giá trị tài sản ròng tăng vọt lên hơn 6.000 tỷ đô la trong cùng kỳ. Xét về độ tuổi, thì người lớn tuổi ở Mỹ đã chứng kiến sự gia tăng đáng kể về tài sản. Những cá nhân từ 70 tuổi trở lên đã mở rộng thị phần của mình lên thêm 3,8% kể từ năm 2020 và nắm giữ 31,4% tài sản quốc gia vào cuối năm 2024. Họ cũng sở hữu thêm 38,3% cổ phiếu doanh nghiệp, tăng 5,4% tính từ năm 2020. Trong khi thế hệ sinh trước năm 1965 chiếm hơn một nửa tài sản bất động sản trong nước. Điều đáng chú ý là kể từ cuối thập niên 1980, những người giàu có nhất ở Mỹ đã tiết kiệm và tích lũy của cải nhanh hơn so với hộ gia đình trung bình. Từ năm 2001 đến năm 2016, các gia đình có thu nhập cao đã chứng kiến mức tăng tài sản trung bình là 33%, còn các gia đình có thu nhập trung bình giảm 20% tài sản và các gia đình có thu nhập thấp thì mất tới 45%. Không chỉ vậy, tính di động xã hội, tức là khả năng con cháu vượt qua cha mẹ về thu nhập, cũng đang suy giảm rõ rệt. Ví dụ như vào năm 1950, có đến 80% người trẻ kiếm được nhiều tiền hơn cha mẹ khi ở độ tuổi 30. Nhưng đối với thế hệ sinh vào những năm 1980, con số này chỉ khoảng 50%, qua đó cho thấy cơ hội thăng tiến đang ngày càng eo hẹp. Bất bình đẳng thu nhập cũng đang tăng lên một cách nhanh chóng. Nếu như vào năm 1980, 1% người giàu nhất chỉ kiếm được 10% tổng thu nhập của Mỹ, thì đến năm 2017, con số này đã tăng lên gấp đôi khi chiếm tới 20% và vượt qua đáng kể so với tỷ lệ của nhóm nghèo nhất. Ngược lại, tình hình ở châu Âu lại có phần khả quan hơn khi thu nhập của 1% người giàu tăng trưởng chậm và nhóm thu nhập thấp vẫn tiếp tục nắm giữ phần lớn trong tổng thu nhập. Quay trở về với Mỹ, thì bức tranh bất bình đẳng đang ngày càng u ám hơn. Theo thống kê, hệ số Gini, tức là thước đo mức độ bất bình đẳng thu nhập của Mỹ, đã tăng từ 0,43 vào năm 1990 lên 0,47 vào năm 2023. Trong những thập kỷ sau Thế chiến thứ hai, năng suất và tiền lương của người lao động tăng với tốc độ gần như nhau. Nhưng kể từ thập niên 1970, người lao động không còn được hưởng những phần thưởng tương tự từ việc tăng năng suất nữa. Theo Viện Chính sách Kinh tế báo cáo, từ năm 1979 đến năm 2024, mức lương trung bình theo giờ tăng 29,4% sau khi điều chỉnh theo lạm phát, trong khi năng suất của người lao động tăng tới 80,9%. Nói cách khác, năng suất tăng với tốc độ nhanh gấp 2,7 lần so với mức lương của người lao động. Hơn thế nữa, sự suy giảm của các công đoàn lao động trong nước cũng góp phần làm trầm trọng thêm khoảng cách thu nhập. Tỷ lệ lực lượng lao động tham gia công đoàn đã giảm xuống còn 10,1% vào năm 2022,
so với hơn 30% trong thập niên 1940 đến 1950. Điều này đặc biệt bất lợi với người lao động, vì những ai thuộc công đoàn thường có mức lương cao hơn đáng kể, nhất là đối với phụ nữ. Chẳng hạn như vào năm 2022, mức lương trung bình hàng tuần của phụ nữ làm việc toàn thời gian trong công đoàn là 1.232 đô la, cao hơn 216 đô la so với những phụ nữ không thuộc công đoàn. Xét về yếu tố chủng tộc, các gia đình da trắng và châu Á thường góp mặt nhiều hơn trong nhóm 10% giàu nhất, trong khi các gia đình da đen và gốc Latin thường nằm trong nhóm 50% nghèo nhất. Vào năm 2021, các CEO trong bảng xếp hạng 500 công ty lớn nhất nước Mỹ thì chỉ có 4 người da đen và 17 người gốc Latin, dù hai nhóm người này chiếm tới 31% tổng lực lượng lao động cả nước. Sự phân biệt chủng tộc này đã được biểu hiện dưới nhiều hình thức như là trong giáo dục, tuyển dụng và việc trả lương. Theo thống kê, thu nhập trung bình người lao động da trắng cao hơn 24% so với người da đen và cao hơn 28% so với người gốc Latin. Còn tỷ lệ thất nghiệp của người da đen là 6,1%, cao hơn nhiều so với người lao động da trắng là 3,5%, và tỷ lệ này chỉ tính với những người đang tích cực tìm việc làm, chứ không tính những người đã từ bỏ. Ngoài ra, người nhập cư không có giấy tờ ước tính chiếm tới 4,9% lực lượng lao động cả nước, trong đó người Mexico chiếm tỷ lệ lớn nhất. Các báo cáo cũng cho thấy các ngành nghề có nhiều lao động không giấy tờ thường trả lương thấp hơn nhiều so với mức trung bình hàng năm. Hiện nay, tiểu bang Connecticut là một ví dụ điển hình về sự chênh lệch giàu nghèo tại Mỹ. Tính đến năm 2019, nơi đây có khoảng 130.000 hộ gia đình triệu phú và ít nhất 16 tỷ phú vào năm 2025. Nhưng tiểu bang này cũng là nơi sinh sống của hơn 360.400 người sinh sống trong cảnh nghèo đói, trong đó có khoảng 79.170 là trẻ em. Các thành phố như Hartford hay là Bridgeport còn được xếp vào những thành phố nghèo nhất, với thu nhập theo hộ gia đình trung bình chỉ có 41.047 đô la. Với hệ số Gini lên tới 0,5, Connecticut đứng thứ 2 trong các tiểu bang có bất bình đẳng thu nhập cao nhất cả nước, chỉ sau New York. Tuy nhiên, New York lại là một tiểu bang lớn và có sự phân tán, khi các vùng giàu và nghèo nằm cách xa nhau nhiều giờ lái xe. Còn tại Connecticut, sự giàu có và nghèo đói thường chỉ cách nhau vài dặm. Đây cũng là một trong những tiểu bang có khoảng cách thu nhập và chênh lệch giàu nghèo lớn nhất giữa các chủng tộc, với thu nhập hàng năm của người da trắng cao hơn 57% so với người da đen và cao hơn 75% đối với người gốc Tây Ban Nha. Điều đáng lo ngại là tình trạng bất bình đẳng này không có dấu hiệu chậm lại. Dữ liệu cho thấy thu nhập của nhóm giàu nhất tăng nhanh hơn rất nhiều so với các tầng lớp trung lưu và người lao động. Trong vòng 40 năm qua, lương của nhóm quản lý cấp cao và cổ đông công ty đã tăng gấp nhiều lần, nhưng mức lương thực tế của người lao động phổ thông gần như dậm chân tại chỗ nếu tính theo lạm phát. Một nguyên nhân sâu xa nữa của sự bất bình đẳng thu nhập là chính sách thuế và phân phối thu nhập chưa hiệu quả. Hệ thống thuế hiện hành được cho là ưu ái người giàu khi đánh thuế thu nhập đầu tư, nguồn thu chính của giới thượng lưu, thấp hơn thu nhập từ lương của người lao động. Cụ thể, mức thuế suất cao nhất đối với thu nhập từ vốn dài hạn là 20%, trong khi mức thuế suất biên cao nhất đối với thu nhập thông thường là 37%. Bên cạnh đó, các biện pháp hỗ trợ phúc lợi xã hội như là bảo hiểm y tế công, nhà ở giá rẻ hay là giáo dục đại học miễn phí chưa được triển khai rộng rãi như là ở các nước Bắc Âu. Cuối cùng, sự phát triển mạnh mẽ của nền kinh tế số và toàn cầu hóa cũng góp phần làm gia tăng khoảng cách giàu nghèo. Những người làm trong lĩnh vực công nghệ, tài chính hoặc là sở hữu cổ phần trong các tập đoàn toàn cầu thường thu lợi lớn, còn lao động phổ thông, công nhân sản xuất hoặc người làm dịch vụ bị cạnh tranh bởi tự động hóa và gia công nước ngoài. Kết quả là người giàu ngày càng giàu hơn, còn người nghèo ngày càng khó vươn lên. Những nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng vô gia cư. Theo báo cáo năm 2024 của Bộ Phát triển Nhà ở và Đô thị của Mỹ, tình trạng vô gia cư trong nước tăng 18,1% trên toàn quốc. Đáng chú ý là tình trạng vô gia cư theo hộ gia đình tăng tới 39,4%. Nguyên nhân chủ yếu là do thiếu nhà ở giá rẻ, lạm phát gia tăng, phân biệt đối xử và mạng lưới an sinh xã hội không đủ để giải quyết nhu cầu ngày càng gia tăng. Nói về tình trạng thiếu nhà ở giá rẻ trên diện rộng, vào năm 2024, giá thuê nhà trung bình cao hơn 18% so với năm 2020 và ước tính cả nước đang thiếu khoảng 7,3 triệu căn nhà ở cho những hộ gia đình có thu nhập thấp. Theo thống kê, cứ 100 người đi thuê thì chỉ có 34 căn hộ có giá cả phải chăng cho những người có thu nhập dưới 30% mức thu nhập trung bình của khu vực. Kết quả là 74% những người thuê nhà có thu nhập thấp phải trả hơn 50% thu nhập của họ cho tiền thuê nhà. Đặc biệt là các gia đình làm việc trong ngành dịch vụ như là nhân viên nhà hàng hay là lao công thường xuyên phải đối mặt với nguy cơ mất chỗ ở
khi không thể tiếp tục trang trải chi phí thuê nhà. Đây không phải là vấn đề mới mà là kết quả của nhiều thập kỷ đầu tư thiếu hụt và không hiệu quả vào nhà ở. Gánh nặng tiền thuê nhà ngày càng đè nặng lên vai những người dân bình thường khi các quy định phân vùng nghiêm ngặt ở nhiều thành phố đã hạn chế việc xây dựng nhà ở mật độ cao, chẳng hạn như các chung cư giá rẻ. Lý do là để bảo vệ giá trị bất động sản hay là gìn giữ vẻ đẹp khu vực. Nhưng chính những quy định ấy lại vô tình tạo ra rào cản, khiến cho hàng triệu người rơi vào cảnh thiếu nhà ở ổn định. Ngoài ra, chi phí vật liệu xây dựng leo thang cùng với giá đất và tiền công ngày càng đắt đỏ khiến cho việc xây nhà giá rẻ trở nên không khả thi cho các nhà thầu. Các nhà phát triển bất động sản sẽ có xu hướng tập trung vào việc xây dựng nhà ở cao cấp hoặc là căn hộ cho thuê giá cao để tối đa hóa lợi nhuận thay vì nhà ở giá rẻ. Cùng với đó là sự di cư đến các thành phố lớn đã làm gia tăng nhu cầu nhà ở, trong khi các nhà đầu tư, bao gồm quỹ đầu tư tư nhân, mua lượng lớn bất động sản để cho thuê hoặc là đầu cơ, từ đó đẩy giá nhà lên cao. Chỉ cần nhìn vào thành phố New York, nơi được biết đến với chi phí sinh hoạt đắt đỏ bậc nhất thế giới là sẽ rõ. Vào năm 2023, giá thuê căn hộ một phòng ngủ ở Manhattan trung bình hàng tháng là 4.443 đô la, giá thuê cho căn hộ 2 phòng ngủ là hơn 5.000 đô la, còn giá nhà trung bình trên toàn thành phố là hơn 1 triệu đô la. Chi phí cho các dịch vụ thiết yếu như là điện, nước, internet và bảo hiểm y tế cũng tăng cao, khiến cho nhiều hộ gia đình phải dành phần lớn thu nhập để trang trải các khoản chi này. Dù đã có những nỗ lực, nhưng nếu không xây dựng một hệ thống toàn diện để ngăn ngừa tình trạng vô gia cư và chuyển các cá nhân vào nhà ở ổn định, thì nhiều người Mỹ vẫn sẽ mắc kẹt trong vòng luẩn quẩn khốn khó. Các chương trình như là phiếu lựa chọn nhà ở của Bộ Phát triển Nhà ở và Đô thị Mỹ được xem là một trong những hy vọng lớn dành cho người thu nhập thấp và người khuyết tật, lại chỉ đáp ứng được một phần rất nhỏ trong nhu cầu khổng lồ. Theo thống kê, chỉ khoảng 25% hộ gia đình đủ điều kiện thực sự được nhận trợ cấp vì ngân sách quá hạn hẹp. Và khi mà các chương trình hỗ trợ hết hạn, thì các hộ gia đình vẫn không đủ khả năng để duy trì nhà ở. Thêm vào đó, từ thập niên 1980 thì chính phủ Washington đã ưu tiên cho việc hỗ trợ nhà ở thông qua các chương trình trợ cấp và các khoản vay thế chấp hơn là xây dựng nhà ở công cộng. Kết quả là số lượng căn hộ công đã giảm mạnh từ 1,4 triệu căn vào năm 1990 xuống còn khoảng 1 triệu căn vào năm 2023. Không chỉ vậy, các hệ thống hỗ trợ những người dễ bị mất nhà, từ chăm sóc sức khỏe, tư pháp hình sự đến giáo dục vẫn còn rời rạc và thiếu sự phối hợp chặt chẽ. Sự thiếu đồng bộ này khiến cho việc ngăn ngừa mất nhà ở trở nên khó khăn, đồng thời làm sâu sắc thêm những bất công xã hội, nhất là với người da màu và các cộng đồng thiểu số vốn đã bị thiệt thòi từ lâu. Theo Cục Thống kê Lao động của Mỹ, chỉ số giá tiêu dùng đã tăng 2,9% từ tháng 12 năm 2023 đến tháng 12 năm 2024. Trong đó, giá thực phẩm tăng 2,5%, giá đồ uống không cồn và nguyên liệu đồ uống tăng 2,3%, giá sữa và các sản phẩm liên quan tăng 1,3%. Các chi phí thiết yếu khác cũng ghi nhận mức tăng trưởng cao, như giá điện tiếp tục tăng 2,8% vào năm 2024 sau khi đã tăng 3,3% vào năm trước đó. Mỹ còn là nơi có hệ thống y tế đắt đỏ bậc nhất thế giới. Theo dữ liệu từ Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế, chỉ tiêu y tế bình quân đầu người tại quốc gia này vào năm 2022 rơi vào khoảng 12.555 đô la, cao hơn đáng kể so với mức trung bình gần 5.000 đô la của các quốc gia thành viên. Tại các nước châu Âu, thì mức chi tiêu y tế bình quân đầu người cũng chỉ khoảng từ 6.000 cho đến 8.000 đô la. Thậm chí, ngay cả khi có bảo hiểm, nhiều người vẫn phải trả hàng nghìn đô la cho thuốc men, thăm khám hoặc là điều trị. Việc thiếu bảo hiểm y tế công toàn diện còn khiến cho nhiều gia đình rơi vào nợ nần hoặc là phá sản do chi phí quá cao. Tiếp theo là vấn đề khủng hoảng sức khỏe tâm thần và nghiện ngập. Theo Bộ Nhà ở và Phát triển Đô thị, khoảng 20 cho đến 30% người vô gia cư trong nước mắc các rối loạn tâm thần nghiêm trọng như là rối loạn lưỡng cực, tâm thần phân liệt hoặc là trầm cảm nặng. Rối loạn tâm thần có thể khiến cho người bệnh khó giữ việc làm, mất khả năng duy trì quan hệ xã hội và quản lý tài chính, từ đó dễ rơi vào hoàn cảnh không còn nhà ở. Nhiều người trong số họ không được điều trị kịp thời do thiếu bảo hiểm, thiếu dịch vụ y tế hoặc là không đủ khả năng tài chính. Mặt khác, những người vô gia cư cũng thường phải chịu ảnh hưởng bởi việc sử dụng chất gây nghiện. Việc nghiện rượu, thuốc phiện hoặc là thuốc giảm đau khiến cho họ khó tiếp cận các dịch vụ hỗ trợ nhà ở hoặc là tái hòa nhập xã hội. Cứ như thế, một vòng luẩn quẩn liên tục xảy ra, khi mà nghiện ngập đẩy họ vào hoàn cảnh vô gia cư, cuộc sống không ổn định lại khiến cho chứng nghiện trở nên nghiêm trọng hơn, từ đó làm cho sức khỏe thể chất và tinh thần suy yếu và càng khó tìm được lối thoát. Tóm lại, tình trạng vô gia cư ở Mỹ là một vấn đề xã hội dai dẳng và phức tạp. Nó phản ánh sự mất cân bằng giữa tốc độ phát triển kinh tế và khả năng bao quát của hệ thống an sinh xã hội.
Tuy không thể giải quyết triệt để trong một sớm một chiều, nhưng chính phủ Washington cần phải có những biện pháp đúng đắn, kịp thời và cam kết bền vững từ nhiều phía. Một số quan điểm cho rằng, trước hết, việc tái đầu tư vào các chương trình nhà ở công cộng và trợ cấp thuê nhà cần được ưu tiên thay vì chỉ dựa vào các khoản vay thế chấp. Chính phủ liên bang và các tiểu bang cần có chính sách kiểm soát giá thuê, giảm rào cản xây dựng nhà ở giá rẻ và cải cách quy hoạch đô thị nhằm tăng nguồn cung nhà ở phù hợp với người thu nhập thấp. Bên cạnh đó, hệ thống chăm sóc sức khỏe tâm thần và cai nghiện cũng cần được cải thiện, nhất là trong việc hỗ trợ người vô gia cư có nhu cầu khẩn cấp. Một giải pháp nữa là tăng cường hỗ trợ tài chính có điều kiện, chẳng hạn như Housing First, một mô hình đã chứng minh hiệu quả ở nhiều nơi khi ưu tiên cung cấp chỗ ở ổn định trước rồi mới giải quyết các vấn đề khác. Cuối cùng, việc nâng cao nhận thức xã hội, giảm kỳ thị với người vô gia cư và thúc đẩy hợp tác giữa chính quyền, khu vực tư nhân cùng các tổ chức phi lợi nhuận cũng đóng vai trò quan trọng trong việc tạo nên một mạng lưới hỗ trợ toàn diện và nhân văn hơn. Vì sao người Mỹ có thể kiện nhau vì những lý do rất nhỏ? Nước Mỹ, nơi hàng trăm nghìn người đang vật lộn từng ngày để tìm kiếm một ngôi nhà, nhưng đồng thời cũng là nơi mà mỗi cá nhân có thể kiện bất kỳ ai chỉ vì những điều nhỏ nhặt nhất. Hai vấn đề tưởng chừng đối lập ấy lại bắt nguồn từ cùng một nguyên lý cốt lõi, đó là xã hội Mỹ đề cao tự do cá nhân và quyền đòi hỏi công bằng đến mức tối đa. Vì vậy, việc người dân khởi kiện nhau vì những lý do tưởng chừng rất nhảm nhí không phải là điều hiếm gặp. Hiện tượng này phản ánh một nền văn hóa thích kiện tụng, nơi công dân có xu hướng tìm đến pháp luật như một cách để giải quyết mọi mâu thuẫn, thay vì thông qua thỏa thuận hay hòa giải. Điều này giải thích vì sao hệ thống tư pháp dân sự ở đây được thiết kế để giải quyết mọi tranh chấp, từ nghiêm trọng cho đến vụn vặt. Mỹ được coi là một trong những quốc gia có tỷ lệ khởi kiện cao nhất thế giới, khi mà mỗi năm có hơn 100 triệu vụ kiện đã được đệ trình lên tòa án xét xử cấp tiểu bang, cùng với hơn 400.000 vụ kiện liên bang. Trong đó, loại kiện tụng phổ biến nhất là do thương tích cá nhân, bao gồm tất cả các loại khiếu nại liên quan đến việc tổn hại cơ thể, cảm xúc, trạng thái cá nhân hoặc là danh tiếng. Hơn nữa, lệ phí cho các vụ khởi kiện dân sự không quá cao và có thể khác nhau tùy thuộc vào tòa án cũng như là loại vụ án. Mức phí trung bình thường là $55 và không bắt buộc có luật sư. Trong một số trường hợp, cá nhân được cấp tư cách theo diện nghèo khổ còn được miễn nộp lệ phí nộp đơn. Nhiều luật sư cũng làm việc theo hình thức chỉ nhận thù lao nếu thắng kiện, qua đó giúp cho người dân dễ dàng tiếp cận các dịch vụ pháp lý. Dù vậy thì vào năm 2024, tổng số tiền phí luật sư của nguyên đơn cũng đã tăng lên tới hơn 1 tỷ đô la. Ngoài ra, truyền thông cũng có phần không nhỏ trong việc làm nên sự nổi tiếng của các vụ kiện tại Mỹ, từ đó hình thành nhận thức rằng khởi kiện là một công cụ hợp pháp và hiệu quả nhất để giải quyết tranh chấp. Nhiều vụ kiện còn được dựng thành phim, khiến cho việc khởi kiện trở thành một công cụ gây chú ý. Một số cá nhân đã lợi dụng việc này với mục đích truyền thông thay vì thực sự mong muốn thắng kiện. Bên cạnh những vụ kiện nghiêm túc, xứ cờ hoa luôn được biết đến với hàng loạt vụ kiện kỳ lạ, hài hước và phi lý đến mức khó tin. Một trong số đó là vào năm 1992, bà Stella Liebeck đã kiện hãng thức ăn nhanh McDonald's vì cà phê quá nóng. Dù ban đầu bị xem là vô lý, nhưng bà đã thắng kiện và được bồi thường 2,9 triệu đô la. Do thực tế lúc đó, ly cà phê nóng tới 88 độ C, vượt qua tiêu chuẩn an toàn. Hay vào năm 2014, một cư dân ở California là Webster Lucas đã kiện McDonald's đòi bồi thường 1,5 triệu đô la vì anh ta chỉ nhận được một chiếc khăn giấy trong phần ăn của mình. Mặc dù đã được nhà hàng tặng một chiếc hamburger để giải quyết, nhưng Lucas vẫn kiên quyết theo kiện với lý do vụ việc đã gây tổn thương tinh thần và khiến cho ông không thể làm việc. Đáng chú ý, đây không phải là lần đầu tiên người đàn ông này nhắm vào các công ty thức ăn nhanh. Theo tờ NBC Los Angeles, trước khi đệ đơn kiện McDonald's, Lucas đã 2 lần kiện một chuỗi thức ăn nhanh khác là Jack in the Box mà không nhận được bất kỳ khoản bồi thường nào. Theo chuyên gia phân tích pháp lý, Lucas là một đương sự phiền phức, tức là một người đưa ra những yêu cầu phù phiếm chỉ để gây rắc rối cho người bị kiện mà không có đủ chứng cứ để tiến hành tố tụng. Do đó, tiểu bang California còn có hẳn một danh sách đương sự phiền phức để hạn chế những người như vậy nộp đơn kiện trong khoảng một thời gian nhất định. Và vào năm 2018, Lucas đã được ghi tên vào danh sách này vì vụ kiện McDonald's nói trên. Một ví dụ khác là Stacy Pincus, khách hàng của Starbucks ở Chicago. Người này đã đệ đơn kiện và đòi bồi thường 5 triệu đô la khi cáo buộc Starbucks cho quá nhiều đá vào đồ uống lạnh của mình. Cụ thể, theo quảng cáo của hãng thì đồ uống lạnh có trọng lượng 24 ounce tương đương với khoảng 680 gram, nhưng thực tế lại chỉ có khoảng 400 gram thức uống, phần còn lại đều là đá. Tuy nhiên,
thẩm phán liên bang Chicago đã bác bỏ vụ kiện vì cho rằng cô hoàn toàn có thể giải quyết bằng cách yêu cầu ít đá hơn. Kỳ lạ hơn là vào năm 2015, một người đàn ông tên Anton Purisima, 62 tuổi, đã đệ đơn kiện thành phố New York, một số doanh nghiệp và hàng ngàn cư dân của thành phố với số tiền là 2 undecillion, hiểu đơn giản là 2 với 36 số 0 phía sau. Con số này được coi là lớn nhất từng được yêu cầu trong lịch sử kiện tụng. Thông thường thì nó chỉ có thể thấy trong các phép tính liên quan đến hạt nguyên tử. Bản đơn kiện dài 22 trang do ông viết tay đã cáo buộc các bị đơn đủ mọi tội danh, trong đó tập trung vào việc ông bị một con chó dại cắn đứt ngón tay giữa và cáo buộc một cặp đôi Trung Quốc đã chụp ảnh ông trong lúc điều trị. Ông cũng kiện cơ quan quản lý sân bay LaGuardia vì tính phí cà phê của ông quá cao. Đây là vụ kiện thứ 20 của Anton Purisima kể từ năm 2004. Đặc biệt nhất là trường hợp của Jonathan Lee Riches, sinh năm 1976. Người này là một tên lừa đảo bị giam giữ tại Trung tâm Y tế Liên bang ở thành phố Lexington, thuộc tiểu bang Kentucky. Đây là nhà tù dành cho những tù nhân cần chăm sóc sức khỏe tâm thần hoặc là y tế. Ngày trả tự do của người đàn ông này là 30 tháng 4 năm 2012. Jonathan Lee Riches được mệnh danh là ông vua của các vụ kiện khi đã đệ trình hơn 2.600 vụ. Những bị đơn nổi tiếng nhất có thể kể đến là cựu Tổng thống Mỹ George Walker Bush, doanh nhân Steve Jobs hay ngôi sao nhạc pop Britney Spears. Thậm chí ông còn kiện cả tháp Eiffel, đế chế La Mã và sao Diêm Vương ngoài vũ trụ. Không dừng lại ở đó, vào tháng 11 năm 2018, Riches đã tự xuất bản cuốn sách Không có gì là lá chắn để chia sẻ lại những vụ kiện đáng nhớ nhất cùng với phần hồi ký đầy màu sắc về cuộc đời mình. Đồng thời, ông cũng điều hành một kênh YouTube có tên là JLO Investigate và tự nhận mình là một phóng viên điều tra. Đặc biệt là vào tháng 10 năm 2012, Tòa án thành phố Topeka thuộc tiểu bang Kansas đã nhận giải quyết một vụ kiện kỳ lạ chưa từng có trong tiền lệ lịch sử ngành tư pháp. Nguyên đơn là Văn phòng Bảo vệ quyền lợi gia đình và trẻ em, gọi tắt là ORFC, và bị đơn là một thợ cơ khí tên là William Marotta. Theo điều tra, vào tháng 3 năm 2009, Marotta từng đồng ý hiến tinh trùng cho một cặp đôi đồng tính nữ, đó là Jennifer Srin, 34 tuổi và Angela Bauer, 40 tuổi. Trước khi tiến hành, cả ba đã ký vào một bản hợp đồng với nội dung người hiến tinh trùng không bị ràng buộc bởi bất cứ trách nhiệm nào về đứa trẻ sắp sinh ra. Họ cũng thỏa thuận rằng trong giấy khai sinh của đứa trẻ này, cặp đôi chỉ ghi tên người mẹ là Jennifer Schreiner, còn một người cha để trống. Sau đó, Schreiner đã sinh ra một bé gái. Nhưng đến cuối năm 2010, cặp đôi đồng tính này chia tay và hai người đã gửi đơn yêu cầu ORFC hỗ trợ tài chính để nuôi đứa trẻ và được chấp thuận. Nhưng trong quá trình bổ sung hồ sơ, văn phòng này phát hiện luật pháp của tiểu bang Kansas không công nhận hôn nhân đồng giới. Do đó, Schreiner buộc phải tiết lộ tên của người đã hiến tinh trùng. Tuy nhiên, Marotta dựa trên bản hợp đồng đã ký trước đó và không thừa nhận ông là cha của đứa trẻ. Đồng thời người mẹ cũng khẳng định là không muốn nhận bất cứ khoản tru cấp nào từ người đàn ông. Nhưng ORFC vẫn khởi kiện vì cho rằng bản giao kèo đó không hợp lệ và Marotta là người cha hợp pháp phải có trách nhiệm nuôi dưỡng đứa trẻ. Đại diện ORFC sau đó đã thông báo chính thức cắt trợ cấp cho đứa trẻ kể từ đầu năm 2013 và yêu cầu Marotta phải tru cấp cho tới khi đứa trẻ đủ tuổi trưởng thành, cũng như bồi hoàn cho ngân sách thành phố số tiền mà họ đã trợ cấp trước đó. Sự việc này đã gây ra một làn sóng phản đối mạnh mẽ. Nhiều công dân cho rằng quan điểm của tổ chức này đi ngược lại với bản chất nhân đạo trong các chính sách của nhà nước dành cho bà mẹ và trẻ em. Như vậy, các vụ kiện kỳ lạ ở Mỹ không đơn thuần là những câu chuyện hài hước mà còn phản ánh đặc điểm của một hệ thống pháp lý dân chủ và linh hoạt. Nhưng điều này cũng đặt ra câu hỏi về ranh giới giữa việc sử dụng và lạm dụng quyền khởi kiện, cũng như tính hợp lý của việc đưa mọi tranh chấp ra tòa án. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video ngày hôm nay. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào thì hãy để lại bình luận ở bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.